Trước hết, hãy thử tưởng tượng điều này. Sau 96 trận đấu nghẹt thở, hàng nghìn phút bóng lăn và vô số cảm xúc bùng nổ trên khắp các sân cỏ Bắc Mỹ, World Cup 2026 giờ chỉ còn lại đúng 8 trận đấu. Chỉ 8 trận nữa thôi. Chiếc cúp vàng danh giá sẽ tìm được chủ nhân mới của bóng đá thế giới. Từ 48 đội tuyển góp mặt ngày khai mạc, giờ đây chỉ còn lại 8 cái tên xuất sắc nhất. Mỗi đội đều đã vượt qua những thử thách khắc nghiệt nhất. Mỗi chiến thắng đều phải đánh đổi bằng mồ hôi, bản lĩnh và cả những khoảnh khắc sinh tử. Điều đó cũng đồng nghĩa, từ vòng tứ kết trở đi, mọi sai lầm đều có thể trở thành dấu chấm hết cho hành trình chinh phục World Cup. Điều thú vị là ngay trước khi loạt trận tứ kết khởi tranh, giới chuyên môn lại một lần nữa hướng sự chú ý về những dự báo của siêu máy tính Opta. Hệ thống này không dự đoán bằng cảm xúc hay danh tiếng, mà dựa trên hàng chục nghìn lần mô phỏng kết quả, kết hợp sức mạnh đội hình, phong độ, hiệu suất thi đấu và xác suất thống kê. Dĩ nhiên, bóng đá luôn tồn tại những bất ngờ mà không thuật toán nào có thể nhìn thấy. Nhưng những con số vẫn mang đến một góc nhìn rất đáng để chúng ta suy ngẫm. Điều đáng chú ý là 4 ứng cử viên hàng đầu trước giải đấu vẫn còn hiện diện ở vòng 8 đội mạnh nhất. Pháp, Tây Ban Nha, Argentina và Anh đều tiếp tục cuộc hành trình hướng tới chiếc cúp vàng. Trong khi đó, hàng loạt tên tuổi từng được đánh giá rất cao như Brazil, Đức, Hà Lan hay Bồ Đào Nha đã phải dừng bước sớm hơn kỳ vọng. Điều đó cho thấy World Cup 2026 đang diễn ra đúng với bản chất vốn có của giải đấu này. Danh tiếng chỉ là lợi thế ban đầu, còn tấm vé đi tiếp phải được giành lấy trên sân cỏ. Một trong những điểm đáng quan tâm nhất là sự thay đổi liên tục trên bảng xếp hạng ứng viên vô địch. Trước ngày khai mạc, Tây Ban Nha được nhiều mô hình thống kê đánh giá là đội có khả năng đăng quang cao nhất. Lối chơi kiểm soát bóng hiện đại, khả năng luân chuyển bóng với tốc độ cao và một tập thể đồng đều khiến La Roja trở thành lựa chọn số 1 của rất nhiều hệ thống dự báo. Nhưng World Cup luôn là giải đấu của những biến động. Sau 4 trận đấu, cán cân đã thay đổi. Pháp mới là đội được đánh giá cao nhất cho chức vô địch. Không phải vì họ thắng dễ mọi đối thủ, mà bởi Les Bleus đã chứng minh được khả năng vượt qua áp lực ở những thời điểm khó khăn nhất. Dù đôi lúc chưa đạt phong độ cao nhất, đội bóng của Didier Deschamps vẫn biết cách giành chiến thắng trong những trận đấu mà họ buộc phải thắng. Đó là phẩm chất thường thấy của những nhà vô địch. Trong khi đó, Tây Ban Nha vẫn duy trì được sự ổn định đáng nể. Điểm mạnh lớn nhất của họ không nằm ở số bàn thắng ghi được, mà ở khả năng kiểm soát hoàn toàn thế trận. Đặc biệt, hàng phòng ngự của La Roja đang tạo nên một thống kê vô cùng ấn tượng khi chưa để thủng lưới tại giải đấu. Đây là nền tảng giúp họ luôn giữ được lợi thế trong những trận đấu loại trực tiếp, nơi chỉ một khoảnh khắc cũng có thể quyết định số phận của cả giải đấu. Ở một góc nhìn khác, tuyển Anh vẫn là đội tạo ra nhiều tranh luận nhất. Dưới thời Thomas Tuchel, Tam sư đã vượt qua nhiều thử thách khó khăn bằng những màn lội ngược dòng đầy bản lĩnh. Họ sở hữu dàn cầu thủ chất lượng trải đều trên cả 3 tuyến với Harry Kane, Jude Bellingham, Bukayo Saka hay Declan Rice. Tuy nhiên, khả năng phòng ngự vẫn là dấu hỏi, khiến nhiều chuyên gia chưa hoàn toàn yên tâm. Những thời điểm mất tập trung nơi hàng thủ có thể trở thành điểm yếu chí mạng khi bước vào giai đoạn quyết định. Nếu Anh đại diện cho sự giàu chiều sâu, thì Argentina lại là hình ảnh của bản lĩnh nhà vô địch. Đội bóng Nam Mỹ không phải lúc nào cũng áp đảo đối thủ. Có những trận đấu họ phải rất vất vả mới giành quyền đi tiếp. Nhưng điều khác biệt nằm ở khả năng bùng nổ đúng thời điểm. Khi trận đấu bước vào những phút quyết định, Argentina luôn có những cá nhân biết cách tạo ra sự khác biệt. Và dĩ nhiên, tâm điểm của mọi sự chú ý vẫn là Lionel Messi. Ở tuổi mà nhiều cầu thủ đã nói lời chia tay sân cỏ đỉnh cao, siêu sao người Argentina vẫn đang dẫn đầu cuộc đua chiếc giày vàng và tiếp tục trở thành nguồn cảm hứng lớn nhất của Albiceleste. Mỗi lần Messi chạm bóng, cảm giác rằng điều đặc biệt sắp xảy ra vẫn hiện hữu như nhiều năm qua. Thế nhưng, World Cup 2026 không chỉ là câu chuyện của những ông lớn. Giải đấu năm nay còn chứng kiến sự trỗi dậy đầy mạnh mẽ của những thế lực mới. Na Uy lần đầu tiên góp mặt ở tứ kết sau khi tạo nên cú sốc bằng chiến thắng trước Brazil. Morocco tiếp tục khẳng định vị thế của bóng đá châu Phi. Bỉ vẫn âm thầm tiến bước bằng kinh nghiệm của một thế hệ vàng. Còn Thụy Sĩ thêm một lần chứng minh rằng họ luôn là đối thủ rất khó bị đánh bại ở các giải đấu lớn.
Chính sự góp mặt của những cái tên này khiến vòng tứ kết trở nên khó lường hơn bao giờ hết. Không còn khoảng cách quá lớn giữa các đội tuyển. Chỉ cần một khoảnh khắc xuất thần, một quyết định chiến thuật hợp lý hay một sai lầm nhỏ cũng có thể thay đổi hoàn toàn cục diện. Vậy đâu mới là đội tuyển thực sự sở hữu nhiều cơ hội nhất để nâng cao chiếc cúp vàng? Liệu những dự báo của siêu máy tính sẽ tiếp tục chính xác? Hay World Cup 2026 sẽ lại chứng kiến thêm những bất ngờ làm rung chuyển cả thế giới bóng đá? Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào từng ứng cử viên vô địch, phân tích vì sao Pháp đang được đánh giá cao nhất, Tây Ban Nha vẫn cực kỳ đáng gờm, Argentina tiếp tục thể hiện bản lĩnh của nhà vua. Còn tuyển Anh liệu có đủ sức phá bỏ mọi hoài nghi để tiến tới ngôi vương? Phần 2. Giải mã các ứng cử viên vô địch. Nếu chỉ nhìn vào bảng tỷ lệ dự đoán, nhiều người sẽ nghĩ rằng cuộc đua vô địch lúc này chỉ còn là câu chuyện giữa vài ông lớn. Nhưng khi bóc tách sâu hơn, mỗi đội tuyển đang mang theo một con đường hoàn toàn khác nhau để tiến đến chiếc cúp vàng. Điều đáng nói là không có đội bóng nào bước vào tứ kết với một hành trình hoàn hảo. Ngay cả những ứng cử viên sáng giá nhất cũng từng trải qua những thời khắc trao đảo. Đó mới chính là điều làm nên giá trị của World Cup. Đứng ở vị trí được đánh giá cao nhất lúc này là tuyển Pháp. Les Bleus không phải đội ghi nhiều bàn thắng nhất, cũng không phải đội tạo ra những màn trình diễn áp đảo nhất, nhưng họ lại là tập thể duy trì được sự cân bằng gần như hoàn hảo giữa tấn công và phòng ngự. Sau những phút đầu chưa thực sự thuyết phục ở vòng bảng, đội quân của Didier Deschamps càng chơi càng ổn định. Họ biết cách kiểm soát nhịp độ, biết lúc nào cần tăng tốc, biết lúc nào cần giảm nhịp để bảo toàn lợi thế. Đó là phẩm chất chỉ xuất hiện ở những đội bóng từng nhiều lần chinh chiến tại các giải đấu lớn. Trong đội hình ấy, Kylian Mbappé tiếp tục là đầu tàu, không chỉ bởi số bàn thắng, mà còn bởi khả năng tạo ra khác biệt ở những khoảnh khắc quyết định. Mỗi lần Mbappé tăng tốc, hàng phòng ngự đối phương buộc phải lùi sâu, và chính điều đó mở ra khoảng trống cho các vệ tinh xung quanh khai thác. Đó là giá trị mà đôi khi những con số thống kê không phản ánh hết. Nếu Pháp đại diện cho sự cân bằng, thì Tây Ban Nha lại là hiện thân của bóng đá kiểm soát. La Roja không cần ghi quá nhiều bàn. Họ khiến đối thủ kiệt sức bằng khả năng giữ bóng, kiểm soát thế trận và hạn chế tối đa số cơ hội nguy hiểm về phía khung thành. Điều khiến giới chuyên môn ấn tượng nhất không nằm ở hàng công, mà là hệ thống phòng ngự. Qua nhiều trận đấu, Tây Ban Nha vẫn duy trì được sự chắc chắn đáng kinh ngạc. Các tuyến luôn giữ cự ly hợp lý. Khoảng cách giữa hàng tiền vệ và hàng phòng ngự gần như không xuất hiện những khoảng trống lớn. Đó là lý do rất ít đội tuyển có thể tạo ra các pha phản công chất lượng trước La Roja. Thủ môn Unai Simon cũng đang trải qua một kỳ World Cup cực kỳ xuất sắc. Sự ổn định của anh mang niềm tin rất lớn cho toàn bộ hàng phòng ngự. Tuy nhiên, con đường phía trước của Tây Ban Nha lại không hề bằng phẳng. Những đối thủ ở nhánh đấu của họ đều có chất lượng rất cao. Chỉ cần một trận đấu mất tập trung, mọi lợi thế đều có thể biến mất. Đội tuyển thứ ba nhận được rất nhiều sự quan tâm chính là Argentina. Nhà đương kim vô địch không còn áp đảo đối thủ như cách họ từng làm tại Qatar. Thậm chí, có những thời điểm Argentina đã ở rất gần thất bại. Họ phải bước vào hiệp phụ, họ phải lội ngược dòng, họ phải chiến đấu đến tận những phút cuối cùng. Nhưng chính những trận đấu như vậy lại cho thấy bản lĩnh của một nhà vô địch. Argentina không hoảng loạn, không đánh mất cấu trúc, không từ bỏ lối chơi. Họ kiên nhẫn chờ đợi cơ hội, và khi thời cơ xuất hiện, họ kết liễu trận đấu. Đó là bản lĩnh mà rất ít đội bóng sở hữu. Tâm điểm trong lối chơi của Albiceleste vẫn là Lionel Messi. Ở tuổi mà nhiều người từng nghĩ anh sẽ chỉ còn đóng vai trò biểu tượng, Messi vẫn đang tạo nên khác biệt. Không chỉ ghi bàn, anh còn kéo giãn hệ thống phòng ngự đối phương, thu hút hậu vệ, tạo khoảng trống, kiến tạo. Điều đặc biệt là Messi không cần chạm bóng quá nhiều, nhưng mỗi lần chạm bóng, khả năng xuất hiện một cơ hội nguy hiểm luôn rất cao. Đó là dấu hiệu của một cầu thủ có khả năng đọc trận đấu vượt trước phần còn lại. Cái tên tiếp theo có lẽ là đội tuyển gây tranh cãi nhiều nhất. Tuyển Anh, tam sư bước vào World Cup với rất nhiều kỳ vọng. Họ sở hữu một trong những đội hình có chiều sâu tốt nhất giải đấu. Harry Kane, Jude Bellingham, Bukayo Saka, Declan Rice, cùng nhiều cầu thủ đang thi đấu đỉnh cao tại ngoại hạng Anh. Nhưng càng tiến sâu, những dấu hỏi càng xuất hiện. Đội tuyển Anh
thường không kiểm soát hoàn toàn trận đấu, họ cũng không dễ dàng áp đặt thế trận lên đối thủ. Có những thời điểm, tam sư phải dựa vào khoảnh khắc tỏa sáng của các ngôi sao để giải quyết trận đấu. Đó là điều khiến nhiều chuyên gia vẫn còn thận trọng khi đánh giá khả năng vô địch của đội bóng này. Dẫu vậy, không thể phủ nhận một thực tế. Thomas Tuchel đã tạo ra nhiều thay đổi tích cực. Ông xây dựng một hệ thống linh hoạt hơn. Đội tuyển Anh có thể chuyển đổi giữa nhiều cách tiếp cận nhau trong cùng một trận đấu. Họ sẵn sàng pressing khi cần, lùi thấp khi cần, kiểm soát bóng nếu đối thủ nhường thế trận, hoặc phản công tốc độ khi khoảng trống xuất hiện. Sự linh hoạt ấy khiến tam sư trở thành đối thủ rất khó đoán. Nhưng để chạm tay vào chiếc cúp vàng, họ sẽ cần duy trì sự ổn định trong suốt 90 phút thay vì chỉ bùng nổ ở từng thời điểm. Nhìn tổng thể, 4 ứng cử viên hàng đầu đang đại diện cho 4 bản sắc khác nhau. Pháp mang đến sự cân bằng, Tây Ban Nha mang đến khả năng kiểm soát, Argentina mang theo bản lĩnh của nhà vô địch. Còn tuyển Anh sở hữu chiều sâu đội hình cùng khả năng thích nghi chiến thuật. Nhưng World Cup chưa bao giờ chỉ thuộc về những đội được đánh giá cao nhất, lịch sử luôn dành chỗ cho những bất ngờ. Và ở World Cup 2026, có một đội bóng đang khiến mọi mô hình dự báo phải thay đổi. Đó là Na Uy của Erling Haaland. Bên cạnh đó còn có Bỉ, Morocco và Thụy Sĩ, những đội tuyển sẵn sàng tạo nên địa chấn trước mọi ông lớn. Trong phần 3, chúng ta sẽ phân tích vì sao những kẻ thách thức này hoàn toàn có thể làm đảo lộn mọi dự đoán của siêu máy tính và viết tiếp câu chuyện kỳ diệu của World Cup 2026. Phần 3, những cỏ thách thức, ai sẽ tạo nên địa chấn? Nếu vòng tứ kết chỉ còn là cuộc chơi của những ông lớn, có lẽ World Cup đã không trở thành giải đấu được yêu thích nhất hành tinh. Lịch sử của sân chơi này luôn được viết bởi 2 chữ: bất ngờ. Và World Cup 2026 cũng không phải ngoại lệ. Giữa những ứng cử viên hàng đầu vẫn còn những đội bóng sẵn sàng phá vỡ mọi dự đoán của siêu máy tính. Đứng đầu trong nhóm ấy chính là Na Uy. Có lẽ không nhiều người nghĩ rằng đại diện Bắc Âu sẽ tiến xa đến như vậy trước ngày khai mạc. Nhưng sau từng trận đấu, Na Uy đã buộc cả thế giới phải nhìn mình bằng một ánh mắt hoàn toàn khác. Họ không vào tứ kết nhờ may mắn, cũng không phải nhờ một lịch thi đấu dễ dàng. Ngược lại, họ đã vượt qua những thử thách cực kỳ khắc nghiệt để lần đầu tiên trong lịch sử góp mặt ở 8 đội mạnh nhất World Cup. Đó đã là một cột mốc lịch sử. Nhưng với những gì đang thể hiện, rõ ràng Na Uy chưa muốn dừng lại. Nhân vật trung tâm trong câu chuyện ấy không ai khác ngoài Erling Haaland. Tiền đạo của Na Uy đang trải qua kỳ World Cup hay nhất trong sự nghiệp. Không chỉ liên tục ghi bàn, Haaland còn thay đổi hoàn toàn cách các đối thủ phải tổ chức phòng ngự. Chỉ cần anh xuất hiện trong vòng cấm, ít nhất 2 hậu vệ sẽ phải theo sát. Điều đó đồng nghĩa với việc khoảng trống sẽ mở ra cho các đồng đội phía sau. Đó chính là giá trị lớn nhất của một trung phong đẳng cấp thế giới. Điều thú vị là Haaland không phải mẫu tiền đạo thích chạm bóng nhiều. Anh sẵn sàng mất tích trong phần lớn thời gian trận đấu. Nhưng chỉ cần một đường chuyền đúng thời điểm, chỉ một pha xử lý lỗi của đối phương, anh có thể biến cơ hội đầu tiên thành bàn thắng. Đó là lý do Na Uy luôn duy trì được sự nguy hiểm cho đến tận những phút cuối cùng. Bên cạnh Haaland, Martin Odegaard cũng đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Nếu Haaland là người kết thúc, thì Odegaard là bộ não sáng tạo, khả năng điều tiết nhịp độ, những đường chuyền mở ra khoảng trống, cùng nhãn quang chiến thuật xuất sắc, giúp Na Uy trở thành tập thể cân bằng hơn rất nhiều so với hình ảnh phụ thuộc vào một tiền đạo mà nhiều người từng nghĩ. Chính sự kết hợp ấy khiến Na Uy trở thành đối thủ mà bất kỳ đội bóng nào cũng phải dè chừng. Một cái tên khác cũng rất đáng chú ý là Morocco. Sau kỳ tích tại World Cup 2022, nhiều người từng nghĩ đó chỉ là hiện tượng, nhưng hành trình tại World Cup 2026 cho thấy điều ngược lại. Morocco đang chứng minh sự phát triển của họ không còn mang tính nhất thời. Đội bóng Bắc Phi vẫn giữ nguyên bản sắc, kỷ luật, chặt chẽ, kiên nhẫn. Họ có thể chấp nhận nhường quyền kiểm soát bóng, nhưng lại cực kỳ nguy hiểm trong những pha chuyển đổi trạng thái. Đó là lối chơi từng khiến nhiều ông lớn châu Âu gặp vô vàn khó khăn. Tuy nhiên, thử thách phía trước của Morocco là vô cùng khắc nghiệt. Đối đầu với tuyển Pháp luôn là bài kiểm tra ở đẳng cấp cao nhất. Muốn tiếp tục tạo nên kỳ tích, họ sẽ phải chơi một trận đấu gần như hoàn hảo.
Trong khi đó, Thụy Sĩ tiếp tục thể hiện hình ảnh quen thuộc của mình. Không quá hào nhoáng, không sở hữu nhiều siêu sao, nhưng cực kỳ ổn định. Đội bóng này luôn biết cách gây khó khăn cho những đối thủ mạnh hơn, khả năng duy trì cự ly đội hình, tinh thần kỷ luật, cùng sự lì lợm trong các trận đấu loại trực tiếp đã giúp Thụy Sĩ nhiều lần trở thành kẻ phá bĩnh tại các giải đấu lớn. Tuy nhiên, phía trước họ là Argentina, một nhà đương kim vô địch giàu bản lĩnh, một Lionel Messi vẫn đang tạo ra khác biệt. Muốn viết tiếp lịch sử, Thụy Sĩ sẽ phải tạo nên một trong những bất ngờ lớn nhất của giải đấu. Và cuối cùng là Bỉ. Có lẽ đây là đội bóng nhận được nhiều ý kiến trái chiều nhất. Bỉ vẫn sở hữu nhiều cầu thủ chất lượng. Họ cũng đã vượt qua những trận đấu khó khăn để góp mặt ở vòng 8 đội mạnh nhất. Nhưng màn trình diễn của Quỷ Đỏ vẫn chưa thực sự tạo ra cảm giác thuyết phục. Có những thời điểm, họ kiểm soát bóng tốt, nhưng thiếu sự sắc bén trong những pha xử lý cuối cùng. Có lúc họ phòng ngự khá chắc chắn, nhưng lại để lộ những khoảng trống khi chuyển đổi trạng thái. Đó là lý do nhiều mô hình dự báo vẫn xếp Bỉ ở nhóm có khả năng vô địch thấp hơn so với các ứng cử viên khác. Nhìn rộng hơn, điều khiến World Cup 2026 trở nên đặc biệt không nằm ở việc những đội bóng mạnh vẫn còn hiện diện, mà ở chỗ khoảng cách giữa các đội đã được thu hẹp đáng kể. Không còn những chiến thắng dễ dàng, không còn những trận đấu mà kết quả gần như được định đoạt từ trước. Chỉ cần một khoảnh khắc, một quyết định thay người, một sai lầm cá nhân hay một pha bóng cố định, tất cả đều có thể thay đổi số phận của cả giải đấu. Đó chính là vẻ đẹp lớn nhất của World. Nếu nhìn lại toàn bộ 8 đội góp mặt ở vòng tứ kết, chúng ta có thể chia thành hai nhóm. Một bên là những thế lực đã khẳng định vị thế suốt nhiều thập kỷ như Pháp, Argentina, Tây Ban Nha và Anh. Bên còn lại là những đội bóng đang mang theo khát vọng viết nên chương mới của lịch sử như Na Uy, Morocco, Thụy Sĩ và Bỉ. Một bên chiến đấu để bảo vệ di sản, bên kia chiến đấu để tạo nên di sản. Chính sự đối lập ấy khiến vòng tứ kết năm nay trở thành một trong những vòng đấu hấp dẫn nhất trong nhiều kỳ World Cup gần đây. Thế nhưng, sau tất cả những phân tích về sức mạnh, phong độ và xác suất, một câu hỏi quan trọng nhất vẫn chưa có lời giải. Liệu siêu máy tính có thêm một lần chứng minh độ chính xác của mình? Hay World Cup 2026 sẽ tiếp tục chứng kiến những cú sốc khiến mọi thuật toán phải thất bại? Trong phần cuối của video, chúng ta sẽ tổng hợp toàn bộ dữ liệu, đưa ra dự đoán về đội tuyển có nhiều cơ hội đăng quang nhất, đồng thời phân tích vì sao bóng đá luôn là môn thể thao mà cảm xúc đôi khi có thể vượt qua mọi mô hình thống kê. Ai sẽ nâng cao chiếc cúp vàng? Dự đoán cuối cùng. Và rồi, sau 96 trận đấu đã khép lại, sau hàng triệu dữ liệu được cập nhật từng phút, sau hàng chục nghìn lần mô phỏng của siêu máy tính, World Cup 2026 giờ chỉ còn lại đúng một câu hỏi. Ai sẽ trở thành nhà vua mới của bóng đá thế giới? Nếu chỉ nhìn vào những con số, câu trả lời dường như khá rõ ràng. Pháp đang là đội tuyển được các mô hình thống kê đánh giá cao nhất. Với đội hình đồng đều, chiều sâu lực lượng vượt trội và kinh nghiệm chinh chiến ở những trận cầu lớn, Les Bleus đang sở hữu vị thế mà mọi đối thủ đều phải dè chừng. Nhưng World Cup chưa bao giờ là giải đấu chỉ dành cho những con số. Lịch sử đã nhiều lần chứng minh rằng đội có xác suất cao nhất không phải lúc nào cũng là đội chiến thắng. Bởi trong một trận đấu loại trực tiếp, chỉ cần một khoảnh khắc thiên tài, một quyết định thay người, chính xác, hay một sai lầm nhỏ nơi hàng phòng ngự, mọi dự đoán đều có thể sụp đổ. Nếu nhìn vào nhánh đấu còn lại, Argentina vẫn mang dáng dấp của một nhà vô địch. Đội bóng của Lionel Scaloni không tạo cảm giác áp đảo như 4 năm trước, nhưng họ lại sở hữu thứ vũ khí quý giá nhất ở World Cup, đó là bản lĩnh. Argentina biết cách chiến thắng ngay cả khi không chơi hay hơn đối thủ. Đó là phẩm chất mà rất ít đội bóng có thể duy trì qua nhiều kỳ World Cup. Và khi trong đội hình vẫn còn Lionel Messi, không ai dám gạch tên Albiceleste khỏi cuộc đua. Trong khi đó, Tây Ban Nha có thể là tập thể vận hành ổn định nhất giải đấu. Họ kiểm soát bóng, kiểm soát không gian, kiểm soát nhịp độ. Đặc biệt, hàng phòng ngự của La Roja đang tạo nên cảm giác rất khó bị đánh bại. Nếu tiếp tục duy trì được sự chắc chắn ấy, Tây Ban Nha hoàn toàn đủ khả năng tiến tới trận chung kết. Còn tuyển Anh, có lẽ đây vẫn là đội bóng khiến giới chuyên môn chia thành hai luồng ý kiến rõ rệt.
Một bên tin rằng Tam Sư đã đủ trưởng thành để chinh phục đỉnh cao, bên còn lại vẫn nghi ngờ khả năng duy trì sự ổn định trong những thời khắc quyết định. Thực tế, anh sở hữu rất nhiều ngôi sao: Harry Kane, Jude Bellingham, Bukayo Saka, Declan Rice, cùng một huấn luyện viên giàu kinh nghiệm như Thomas Tuchel. Nhưng muốn vô địch, Tam Sư sẽ phải chứng minh họ đủ bản lĩnh trước những đối thủ mạnh nhất. Đó mới là bài kiểm tra thực sự. Và rồi, chúng ta không thể bỏ qua hiện tượng lớn nhất của World Cup năm nay. Na Uy, lần đầu tiên góp mặt ở tứ kết, lần đầu tiên được cả thế giới nhắc đến như một ứng cử viên thực sự. Đội bóng Bắc Âu không còn là kẻ ngoài cuộc, họ đã trở thành một phần của cuộc đua vô địch. Nếu Erling Haaland tiếp tục duy trì hiệu suất ghi bàn hiện tại, nếu Martin Odegaard tiếp tục điều khiển tuyến giữa với sự điềm tĩnh vốn có, Na Uy hoàn toàn đủ khả năng viết tiếp câu chuyện cổ tích, và biết đâu, đó sẽ là câu chuyện đẹp nhất của World Cup 2026. Điều thú vị nhất ở thời điểm này là mỗi đội bóng còn lại đều mang theo một bản sắc riêng. Pháp đại diện cho sự cân bằng, Argentina đại diện cho bản lĩnh, Tây Ban Nha đại diện cho khả năng kiểm soát, Anh đại diện cho chiều sâu đội hình, Na Uy đại diện cho khát vọng bứt phá, Morocco đại diện cho tinh thần chiến đấu, Bỉ đại diện cho kinh nghiệm, Thụy Sĩ đại diện cho tính kỷ luật. Không có đội nào đi đến vòng tứ kết nhờ may mắn. Tất cả đều xứng đáng có mặt ở đây. Nếu phải đưa ra dự đoán vào lúc này, tôi vẫn đánh giá Pháp là ứng cử viên sáng giá nhất cho chức vô địch, bởi họ đang sở hữu đội hình có sự cân bằng giữa kinh nghiệm, chiều sâu và chất lượng ở cả ba tuyến. Tuy nhiên, khoảng cách giữa các đội còn lại không lớn, và chỉ cần một trận đấu dưới sức hoặc một khoảnh khắc tỏa sáng của đối thủ là cục diện có thể thay đổi hoàn toàn. World Cup luôn hấp dẫn bởi điều đó. Những thuật toán có thể tính được xác suất, nhưng không thể đo được cảm xúc. Những mô hình thống kê có thể dự báo xu hướng, nhưng không thể dự báo khoảnh khắc thiên tài của một siêu sao, và cũng không thể dự báo ý chí của một tập thể khi đứng trước cơ hội viết nên lịch sử. Có lẽ, đó mới chính là lý do khiến hàng tỷ người trên khắp thế giới vẫn chờ đợi từng trận đấu của World Cup. Không phải để xem đội mạnh chiến thắng, mà để chứng kiến lịch sử được viết ngay trước mắt mình. 4 trận tứ kết sắp tới sẽ không chỉ quyết định 4 tấm vé vào bán kết, đó còn là nơi những giấc mơ được tiếp tục. Và cũng là nơi nhiều tham vọng buộc phải khép lại. Nếu bạn yêu thích những video phân tích bóng đá chuyên sâu, cập nhật nhanh nhất các diễn biến của World Cup 2026 cùng những góc nhìn chiến thuật và dữ liệu độc quyền, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Skyview Football và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong hành trình tìm ra nhà vô địch thế giới. Mỗi lượt đăng ký của các bạn chính là động lực để Skyview Football tiếp tục mang đến những nội dung chất lượng, khách quan và chuyên sâu trong suốt kỳ World Cup này. Và trước khi kết thúc video hôm nay, xin được dành câu hỏi cho tất cả các bạn. Theo bạn, đội tuyển nào sẽ nâng cao chiếc cúp vàng FIFA World Cup 2026? Liệu Pháp sẽ khẳng định vị thế ứng cử viên số 1? Argentina sẽ bảo vệ thành công ngôi vương? Tây Ban Nha sẽ tái lập vinh quang? Tuyển Anh sẽ chấm dứt cơn khát kéo dài? Hay Na Uy sẽ tạo nên câu chuyện cổ tích vĩ đại nhất lịch sử World Cup? Hãy để lại dự đoán của bạn cùng tỷ số trận chung kết trong phần bình luận. Skyview Football sẽ đọc và phản hồi những phân tích ấn tượng nhất. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.